plans, what it does in terms of pre-surgery rules. Tôi nói với các bạn một ví dụ về một bác sĩ lập pháp, cái cách ông ấy làm gì để tránh nhiễm khuẩn trước phẫu thuật. And the last part is the reprocessing of dental experience. Và cái phần cuối cùng của bài thuyết trình sẽ là cái cách hướng dẫn mà các bạn rửa và hấp dụng cụ. So I like figures. Let's start with the first one. Các bạn hãy nhìn cái hình đầu tiên của tôi. These are big numbers. Đây là con số rất lớn. And actually, on the left-hand side, it shows the number of microorganisms inside and outside our body. Cái con số này là những cái số lượng của vi khuẩn trong và ngoài cơ thể. On the right-hand side, shows the number of cells that make our body. Và cái con số bên phải là cái số lượng tế bào trong cơ thể người. So we have to deal with 10 times more foreign organisms than ours. Và chúng ta phải đối mặt với cái số lượng vi khuẩn gấp 10 lần số lượng tế bào trong cơ thể. Where do we find them? Actually, 10,000 billions in our intestines. Chúng ta có thể thấy là có 10.000 tỷ cái vi khuẩn sống ở trong ruột của chúng ta. These are good ones. We need them to process our food. Và nó được đưa vào rồi qua thức ăn. Và cái vi khuẩn này nó giúp tiêu hóa thức ăn của người. I kept talking in billions just to see the figure better. So 1,000 billions colonize our skin, our hair. They are on our body. Có 1.000 tỷ vi khuẩn ở trên da cũng như tóc của người. And this concerns you directly is the mouth. In the mouth, on average, there are 10 billion microorganisms. Trong lĩnh vực của chúng ta thì có 10.000 tỷ vi khuẩn ở trong miệng. Actually, the mouth is a fantastic medium for microorganisms to grow, to multiply. Cái môi trường miệng là môi trường lý tưởng cho vi khuẩn có thể sinh sống và phát triển. They need heat, moisture, and there is a lot of food in the mouth. Vì ở trong miệng có cả đủ độ ẩm, nhiệt độ và thức ăn ở trong miệng của người. A test has been made to count the number of, it's called CFU, colony forming unit, microorganism, per milliliter of saliva. Để đo vi khuẩn thì người ta có một cái đơn vị là cái đơn vị vi khuẩn của CFU, thì cái ở trong miệng có đến 100 triệu đơn vị này trên 1 ml. So on average, 100 million microorganisms per milliliter of saliva. Vì người ta đã thống kê là có 100 triệu đơn vị vi khuẩn này trên 1 ml nước bọt. And a typical bacteria is the Streptococcus, which you find in your house flora, 60 million per milliliter. Cái loại vi khuẩn chiếm đa số ở trong miệng trong nước bọt là liên cầu, rồi có đến 60 triệu đơn vị vi khuẩn trên 1 ml. So what is the risk in dentistry? We have to really realize, to understand the importance of infection prevention. Vậy cái yếu tố nguy cơ ở trong cái lĩnh vực răng hàm mặt là gì, và làm sao để phát hiện và phòng tránh nó? So the first question is, who is at risk in the dental practice? Vậy thì câu hỏi đầu tiên là những người nào có nguy cơ nhiễm khuẩn trong thực hành nha khoa? It's the doctor. Nha sĩ. So whichever improvement, whichever investment you want to do, think is for you, not for the patient. It's for you and your staff. Mọi cái sự tiến bộ và cái sự đầu tư ở trong lĩnh vực nha khoa hầu hết là để dành cho bác sĩ, chứ chưa hẳn là dành cho bệnh nhân. The dental assistant, the secretary, and the dental technician. Ngoài ra có thể có các trợ thủ nha khoa, thư ký và kỹ thuật viên. And of course the patient. Và cả bệnh nhân nữa. And our respective families. Rồi cả gia đình bệnh nhân. Now, I'm a fan of the WHO, World Health Organization website, where you can source a lot of information. Tôi đã tìm kiếm thông tin ở trên trang web của Tổ chức Y tế Thế giới, ở đấy có chứa rất nhiều các thông tin các bạn có thể tìm được. So I'm talking now worldwide. Actually, every year, a country like France disappears. 60 million people die every year. Có ở trên theo số liệu trên của trang web của năm 2012 có 56 triệu người chết trên toàn thế giới. Almost 1/3 of these people die from the infection. Và đến 1/3 trong số này chết do nhiễm khuẩn. That's something we could work on, and we could reduce that figure.
và đấy là cái điều mà chúng ta hoàn toàn có thể phòng ngừa và giảm thiểu. I've listed here the major infections, and the first column shows how many people die every year. Ở trên cái bảng này chúng tôi cái nguyên nhân gây tử vong chính trên thế giới, ở cái cột đầu tiên sẽ là cái số lượng người chết hàng năm. And this shows here how many people are chronically infected, which means that they develop the disease, that develop the infection. Và cái cột thứ hai là những người là số lượng người nhiễm khuẩn mãn tính. So although this figure on HIV tends to drop, it's still quite high. Mặc dù cái số lượng người bị nhiễm HIV đã có xu hướng giảm, nhưng mà cái con số vẫn ở mức cao. Then TB, this is not a mistake, but 1/3 of the planet is infected with TB. Với vi khuẩn lao thì trên toàn thế giới khoảng 2 triệu người bị nhiễm khuẩn mãn tính. 2 tỷ người. Then we have hepatitis B. I mean, despite vaccination, which is available, that's one of the few infections we can prevent. There's still many people die every year. Cái virus viêm gan B là một trong số ít các loại chúng ta có thể dự phòng, nhưng mà con số vẫn còn những người nhiễm vẫn còn rất cao. Now I want to touch specifically on Vietnam. Ở cái cột thứ ba tôi sẽ nói về cái tình hình ở Việt Nam. So these are number of people dying from that infection every year, and the people chronically infected. Với HIV thì 12.000 người chết mỗi năm, mà có đến 280.000 người đang bị nhiễm virus HIV mãn tính. And the big concern is on hepatitis B and C. Có một số lượng người nhiễm rất cao với virus viêm gan B và C. This is the biggest threat in Vietnam. It's the highest infection rate worldwide. Đây là hai cái loại nhiễm khuẩn mà có số lượng người nhiễm lớn nhất tại Việt Nam. 15-20% of the population is chronically infected with hepatitis B. Có khoảng sắp xỉ 15% dân số đã bị nhiễm virus viêm gan B và C. And as we will understand later in the presentation, Hep B is a very powerful virus, very aggressive virus. Và virus B và C là những cái loại virus rất là có độc lực mạnh và có khả năng tàn phá cơ thể rất lớn. So how can you get infected in your surgery? Vậy cách thức mà bạn bị nhiễm trùng trong phẫu thuật nha khoa như thế nào? One way is via aerosols or splattered. Đầu tiên là những cái vi khuẩn tồn tại trong cái hơi nước hoặc là do những cái dung dịch của bệnh nhân nổ ra. Which can come from the patient's mouth. Nó có thể đến từ những cái do bệnh nhân từ miệng của bệnh nhân. Or from the dental unit or dental instrument. Hoặc là từ các dụng cụ nha khoa. And these are so-called the airborne diseases. Đây các vi khuẩn có ở trong không khí. Which you contract by breathing this contamination, and which affects your lungs. Chúng ta có thể nhiễm vi khuẩn này khi trong quá trình hô hấp. You see here typical disease: pneumonia, TB, influenza, SARS. Đây một số loại vi khuẩn điển hình như là phế cầu, vi khuẩn lao, cúm, vi khuẩn cúm, virus cúm. There's one study in the UK where two samples were positioned here, close to the mouth, at about 1 meter, at bench height. Ở đây có một nghiên cứu được thực hiện tại Anh. Ở đây người ta đặt cái mẫu thử ở phía bên cạnh của bệnh nhân, cách bệnh nhân 1 mét. And one at the foot of the unit. Còn một cái mẫu thử ở cách bệnh nhân 2 mét ở phía chân của bệnh nhân. And what was shown is that from a normal air contamination, which is 1,000 to 1,500 CFUs. Ở trong cái điều kiện bình thường, cái sự nhiễm khuẩn từ không khí ở cái thời điểm chưa phẫu thuật thì nó khoảng từ 1.000 đến 1.500 cái đơn vị 1.500 đơn vị. This is a normal contamination when 2 or 3 people chat, talk in a room. That's 1,000 to 1,500. Nó giống như một cái sự nhiễm khuẩn trong không khí một cách bình thường khi khoảng 3-4 người đang nói chuyện trong căn phòng. So I guess here we have more than that. Với lượng người đông hơn ở trong khán phòng như này, tôi nghĩ cái số lượng nó phải nhiều hơn. So we show, if you have a patient at 10 o'clock, we can see that during
especially drilling, scaling, there's an increase of contamination. Sau khi đã có bệnh nhân lấy cao răng và đã được sử dụng tay khoan thì cái số lượng cái đơn vị này đã tăng lên. Up to 6,000 CFUs. Lên đến tận 6.000 đơn vị. Or microbes. 6.000 đơn vị vi khuẩn. This is the peak of Streptococcus, just to confirm it comes from the patient's mouth flora. Cái màu xanh này là chủ yếu là để cho cái liên cầu để xác nhận rằng là đã có nó đi ra từ miệng của bệnh nhân. After the procedure, this tends to drop because all the microorganisms will drop on the surface of chairs, drawers or benches. Sau khi thủ thuật, sau khi kết thúc thủ thuật thì cái lượng vi khuẩn đã giảm xuống ở trên tất cả các bề mặt, để ở trên ghế nhà hay là trên các dụng cụ khác ở trong phòng. So, if I count here, without any mask, a doctor would inhale 0.014 microliter of saliva. Theo như thống kê thì các bác sĩ nha khoa có thể hít phải 0,014 microliter của cái hơi nước bọt ở trong không khí. So without mask, you are exposed to 1,400 microorganisms. 1,400. Còn cái bác sĩ có nguy cơ đối mặt với cả khoảng 1.400 vi khuẩn trong quá trình làm việc, trong quá trình thực hiện thủ thuật. It would be too long, but it's very important to select the right mask and you apply it properly. Vì vậy các bạn cần phải có một loại khẩu trang tốt để chọn loại khẩu trang tốt để tránh nhiễm khuẩn. But please consider that all the surrounding of the dental chair or the patient's mouth is contaminated. Các bạn có nhìn cái hình, các bạn có thể thấy là trong tất cả cái vùng xung quanh cái ghế răng là cái vùng mà bệnh nhân có thể, cái hơi của bệnh nhân có thể phun ra. Second way of transmission is direct contact with any body fluid containing blood. Cái đường nhiễm khuẩn thứ hai đấy là khi tiếp xúc trực tiếp với cả cái máu, nước bọt và dịch cơ thể. So it's a direct blood-to-blood contact. Có thể nhiễm khuẩn do máu tiếp xúc trực tiếp. It can also come from non-well clean and sterilized instruments. Cách thức nữa đấy là khi tiếp xúc với cả cái cách thức không trực tiếp là tiếp xúc với các dụng cụ nha khoa. And these are called the blood-borne diseases. And here a list of the major blood-borne infections. Tiếp theo là các loại virus, các loại tác nhân nhiễm khuẩn, những virus ở từ trong máu. Ở đây là một danh sách các loại virus. This table shows the virulence. I mentioned this before. The virulence means the power to infect. Và cái bảng tiếp theo là cái cột đầu tiên là cái virulence nghĩa là cái khả năng lây nhiễm của cái virus đấy. So you see with 3+ that you have much higher risk of contracting, of getting hepatitis B than HIV. Cái virus HPV có đến 3 dấu cộng ở trong cái cột thứ nhất, trong khi cái virus HIV chỉ có 1 dấu, tức là cái khả năng nhiễm khuẩn của viêm gan B cao hơn rất nhiều so với cả HIV. So using these worldwide statistics, you can consider that one patient out of 20 has one of these infections. Dựa trên cái thống kê này đã thực hiện trên toàn thế giới này, thì các bạn có thể thấy là cứ 20 bệnh nhân thì có một người có khả năng bị lây nhiễm viêm gan B. And obviously in Vietnam this is even higher. One patient out of 10 or 15 has hepatitis B. Ở Việt Nam thì con số này có thể cao hơn, có thể là 1 trong 10 người hoặc 1 trong 15 người. Again, to prove the virulence of Hep B shows that in case of a needle stick injury, một cái khác để chứng minh cái khả năng lây nhiễm cao đấy là cái thống kê về những người bị đường kim tiêm đâm vào tay. obviously from contaminated blood, you have a risk of 30 to 50% to get infection. Trong những trường hợp đấy thì tới 30-50% bị có nguy cơ gây nhiễm viêm gan B. It's important to understand that the hepatitis B virus can survive for 7 days in dry blood. It doesn't die like this. It lives for 7 days and still is highly infectious. Cái virus viêm gan B này có thể sống đến 7 ngày trong cái giọt máu đã đông và vẫn có khả năng lây nhiễm. So,
who is infectious? How can you determine, how can you figure out that your patient is? Vậy những người nào thì bị nhiễm và các bạn làm thế nào để các bạn biết được rằng là cái bệnh nhân của các bạn có bị nhiễm HIV hay không, bị nhiễm virus hay không? Maybe this patient is fine. Có thể cái bệnh nhân trông như này vẫn bình thường. But this may be not. Nhưng những người như cái ông kia thì có thể đã bị nhiễm. So don't look at the appearance, but just keep this basic rule and consider that every patient is at risk. Các bạn không nên phán xét cái việc người ta có bị nhiễm hay không qua cái hình thức mà hãy điều trị tất cả các bệnh nhân như là các bệnh nhân có nguy cơ nhiễm khuẩn. Okay, I think this was enough to get you to click on the importance of infection prevention. Tôi nghĩ là tôi đã đưa các bạn cái khái niệm ban đầu về cái sự lây nhiễm. Now, as I mentioned, I went to a doctor. I was kindly invited to spend one day with a doctor in south of France in Aix-en-Provence. Tôi đã đến một cái phòng khám, tôi được mời đến một phòng khám và tôi đã làm việc một ngày ở đấy. Đây là một phòng khám ở Việt Nam nước Pháp. Brand new setup. Đây là một cái phòng khám đã vừa mới được xây dựng. The first thing when I came in, I saw a nice lady. Hello, how are you? Khi mà tôi mới đến thì có một cái quý cô đã chào hỏi và tiếp đón tôi. But then in the back, he was showing the reprocessing area. Và ở phía sau có cái màn hình người ta cho cái bệnh nhân xem cái quy trình người ta rửa và hấp thụ cục. So this dentist, instead of thinking, oh, it's a cost, reprocessing is a cost, he takes this as an advantage. He shows it. Cái bác sĩ này đã rất là khôn khéo trong việc tận dụng lợi thế là anh đưa ra những cái hình ảnh để chứng tỏ là ông ấy đang rửa cục rất là sạch. He's proud of all the measures he has implemented. Thì ông ấy rất là tự hào về những cái phương pháp mà ông đang sử dụng. And this makes the patient feel very happy and very safe. Ông ấy làm cho bệnh nhân cảm thấy rất là an toàn, cảm thấy hài lòng với cái phòng khám. But this is then the way to the surgery. Đây là cái hành lang giống như cái phòng phẫu thuật. Very clean, sliding doors, you don't touch anything. Tất cả những thứ ở đây đều trông rất sạch. Then the second left door shows the reprocessing area. Actually, there are two doors. Cái cửa thứ hai ở bên trái đây là cái cửa dẫn một cái phòng rửa của cụ. One door is the access to the so-called dirty area. Một cái cửa dẫn đến cái khu bẩn. Where cleaning is done, soaking clean, and then there's another door which goes through the clean area where you pouch and sterilize. Với một trường đến một cái cửa khác dẫn đến khu sạch, khi cái khu mà bạn đóng gói và hấp thụ cục. And again, the patient walks by. Oh, this is this. Before he goes to the changing room, etc. Bệnh nhân có thể hỏi những cái cửa này dẫn đi đâu. Okay, this is maybe too much. I agree with you, but this doc is really crazy about hygiene. Những cái điều mà các bạn vừa nhìn thấy thì có thể nó sẽ hơi quá, mà cái thực sự cái bác sĩ này ông ấy hơi ám ảnh về vấn đề sạch sẽ. So don't take this like you must do this, but do some cherry picking and get ideas maybe for future investments, developments. Các bạn không cần thiết phải làm y hệt như thế này, nhưng mà các bạn hãy tham khảo và có đưa cho mình những cái khái niệm để mà đầu tư trong tương lai về cái vấn đề vô khuẩn trong phòng khám của các bạn. So every night he wants to disinfect the environment of the surgery and also the surfaces, floor, benches, unit, everything. Và buổi tối trước khi phẫu thuật ông ấy sẽ chống nhiễm khuẩn tất cả các dụng cụ trong phòng, tất cả mọi thứ ở trong phòng, tất cả các bề mặt, kể cả sàn, kể cả cửa, kể cả bề mặt các dụng cụ bàn ghế. So he uses airway disinfection. Ông ấy dùng cái máy phun khí để làm sạch trong phòng. Provided by these machines. Sử dụng cái thiết bị các bạn nhìn thấy trên hình. And these machines spray hydrogen peroxide. Cái thiết bị này nó sẽ phun ra khí oxy già H2O2. So you adjust the size of the room. There's a delay cycle start, and then you leave the room and you spray all over. Trên máy này nó sẽ có những cái công tắc điều chỉnh tùy thuộc theo cái độ rộng của phòng cũng như là cái thời gian chờ, các bạn có thể vặn nó xong rồi đi ra khỏi phòng, lúc sau nó sẽ tự phun. So very nice is that
In the contrary of most of the disinfectants, this has a sporicidal property. Okay, và cái máy này nó có khả năng diệt được cả các bào tử. So, which your disinfectant do not have, and you cannot access every surface everywhere. Máy này cái loại này nó có thể chạm đến tất cả những cái bề mặt ở trong phòng. Okay, this is so every night there's a reset and everything is not sterile, but it drops the contamination to a very, very low level. Và ông ấy thực hiện cái điều này trước vào buổi tối trước mỗi cuộc phẫu thuật, và ông đảm bảo là cái nguy cơ nó đã giảm xuống tối đa. So that's every night. Then during daytime it has this HEPA filter. Đấy là buổi đêm, còn ban ngày ông ấy sử dụng bộ phận lọc khí. So it's high efficiency particle air filter. Đây là cái máy lọc khí có hiệu quả cao. Which keeps the environmental contamination low during the day, procedure after procedure. Và ông ấy luôn luôn giữ được cho cái mức độ cái nồng độ vi khuẩn ở trong không khí ở trong phòng luôn luôn ở mức độ thấp. So it filters, as you can see, 99.99 of the particles, which is really nice. Ông ấy tiêu diệt đến 99,99% những cái bọt khí lớn hơn 0,30 km. Okay, quickly some shots I took, things I've liked. They use a filter on the water, a bacterial filter on the water. Ở bồn rửa tay có một cái bộ phận lọc nước. Soap dispenser and sterilized brushes. Và những cái bàn chải rửa tay này cũng được hấp vô khuẩn. Okay, sorry, this must be fast. I mean, there's nothing special on the hand washing, but đây là quy trình rửa tay thông thường, không có gì đặc biệt. actually I take the assistant who did a slightly better job than the doctor. Đây là tôi đã điều cái người phụ tá biểu diễn cái quy trình rửa tay. So I will save some time here. Then the doctor arrived. There's how do you call it, the south, a room where they dress up before they enter the surgery behind, in the back. Ông ấy đang mặc áo trước khi vào phòng phẫu thuật ở phía sau. We realize he's really concerned about airborne disease. He has a mask. Ông ấy rất cẩn thận với những cái tác nhân nhiễm khuẩn ở trong không khí. Okay. Some small details. I like the door handle. They don't touch the handles. They touch it with the elbow. Và có một cái chi tiết nhỏ đây là kể cả cái tay nắm cửa thì cũng là loại mà có thể mở bằng khuỷu tay. This is to show that she doesn't wear the mask properly. The mask must be applied properly to your mouth. Nhưng mà ở đây cũng là một phụ tá thì lại không đeo khẩu trang đúng, lẽ ra là cái dây đeo khẩu trang nó phải ở phía cái dây bên trên, nó phải ở trên tai. It must be above your ears here, but she doesn't do that. Nhưng mà ở đây cô đã thực hiện không đúng. So from here, they will access for bloodborne infections. Khi mà cái dây nó đeo không đúng, thế nó vẫn tạo ra một cái lỗ hổng và vi khuẩn để những cái vi khuẩn trong không khí có thể thâm nhập. Okay, then she prepares the table, checking the table. Then sau đây cô đang chuẩn bị cái bàn dụng cụ. Obviously, everything is pouch, everything is sterile to the point of use. Tất cả các dụng cụ đều đã được hấp và được bọc trong giấy gói cẩn thận. So she opens the pouch and drops everything without touching. She drops everything onto the table. Cô ấy không chạm vào cái dụng cụ nào, mà chỉ đơn giản là mở cái giấy hoặc là cái vỏ bọc ra và sau đó thả cái dụng cụ xuống. This is the implant. Đây là implant. She drops it into that cup. Cô ấy đang thả cái implant vào cái cốc. Okay. And then she puts her gloves. Đi găng. Sterile gloves. Hiển nhiên là cái găng này đã được diệt khuẩn. And she organizes the working bench as per the doctor's wish. Cô ấy đang chuẩn bị cái bộ dụng cụ cho bác sĩ. Okay, they cover the patient here. This is the patient. Đây cái chỗ ông vừa chỉ là hình ảnh bệnh nhân. Again, this is maybe too much. I can agree with you, but as a patient, it makes me feel very well, comfortable.
các bạn nhìn cái này có thể hơi quá, nhưng mà từ cái góc nhìn của bệnh nhân thì như thế này sẽ làm cho người ta cảm thấy an toàn hơn. They use our Elcomed motor, which is covered, completely covered. Thì những cái máy đưa ở trong phòng đều được bọc vô khuẩn. They cover the X-rays, the lamp, the lighting. Kể cả những cái đèn hoặc là máy chụp phim. And here in front of his eyes, quite good distance, he sees the case, the X-rays of the patient. Cái màn hình máy tính này thì không được bọc, nhưng mà nó cách bệnh nhân khoảng cách an toàn. Traceability. I mean, I don't know in Vietnam, but now more and more in many countries, especially in Europe, patients would not hesitate to take you to court if something was wrong.